Quảng Bình, giải đất miền Trung của Trang Trang Cổ Cát Đáng Chưa, được tạo hóa ban tặng những bãi biển đẹp say đắm lòng người và những di sản thiên nhiên độc nhất trên thế giới. Để đánh thức những vẻ đẹp siêu thực còn ngủ vùi giữa lòng hệ sinh thái hùng vĩ và đa dạng của một vùng đất địa linh nhân kiệt, chúng tôi mang đến FLC Quảng Bình Beach and Golf Resort. Trải rộng trên 2.000 hectare, thuộc địa phận xã Hải Ninh, huyện Quảng Ninh và xã Hồng Thủy, huyện Lệ Thủy, FLC Quảng Bình được xây dựng với mục tiêu trở thành quần thể du lịch nghỉ dưỡng đẳng cấp bậc nhất miền Trung. Từ ốc đảo xanh tràn sức sống giữa vùng cát trắng thuần khiết và hoang sơ, FLC Quảng Bình là tổng hòa giữa ba mảnh ghép phân khu độc đáo và hòa hợp. Phân khu Seahouse là tổng hòa màu sắc cuộc sống với những căn biệt thự sang trọng, hệ thống khách sạn tiêu chuẩn quốc tế cùng không gian du lịch giải trí sôi động. Nằm sát bờ biển dài, bên những cồn cát tinh khôi và trắng muốt như ngọc trai thượng đẳng, phân khu Seapearl mở ra cơ hội tận hưởng trọn vẹn cuộc sống nghỉ dưỡng an nhiên và thanh bình cho gia chủ. Phân khu Sea Star với hệ thống khách sạn resort vừa hội tụ tinh hoa kiến trúc hiện đại, vừa phảng phất nét độc đáo từ vẻ đẹp của tạo hóa. Nằm ở trái tim của quần thể, FLC Lux City Quảng Bình là mô hình tổ hợp du lịch, nghỉ dưỡng, giải trí lấy cảm hứng từ những tụ điểm đô thị sầm uất nhất thế giới. Khách sạn FLC Grand Hotel Quảng Bình uốn lượn bên những đồi cát mênh mông, hoang sơ nhìn ra biển. Bên cạnh những sản phẩm nghỉ dưỡng chuẩn quốc tế, FLC Quảng Bình tự hào sở hữu những tiện ích vô tiền khoáng hậu tại Việt Nam. Tổ hợp sân golf 18 hố liên hoàn dạng links tiêu chuẩn quốc tế lớn nhất Việt Nam. Cầu cảng FLC Quảng Bình quy mô lớn là bến đỗ đón những chiếc du thuyền sang trọng bậc nhất, khẳng định thú chơi thượng lưu và phong cách hưởng thụ đẳng cấp tại ốc đảo xanh giữa miền cát bay. Cùng với đó là hệ thống dịch vụ tiện ích chuẩn mực quốc tế đẳng cấp như Hospice, Beach Bar, Sun Park, Ocean Park, Safari, Casino. Với tất cả những lợi thế vượt trội từ vị trí, cảnh quan và những công trình đỉnh cao, FLC Quảng Bình Beach and Golf Resort không chỉ mang đến một không gian nghỉ dưỡng trọn vẹn mà còn mở ra cơ hội đầu tư không thể chối từ. FLC Quảng Bình Beach and Golf Resort khơi nguồn sông mới, một sản phẩm của tập đoàn FLC